Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Đột nhiên phát hiện cha mẹ chồng không phải là người, mà là ma. Khi còn nhỏ, tôi phát hiện mắt trái của mình khác với người thường. Tôi có thể thấy ông nội quá cố mỉm cười chào hỏi tôi. Tôi cũng có thể nhìn thấy người phụ nữ treo cổ trong phòng làm việc ở nhà. Thân bà nói, tôi có mắt âm dương. Mắt trái có thể nhìn thấy ma quỷ, nhưng mắt phải chỉ có thể nhìn thấy dương vật ở trần gian. Hôm nay là ngày kỷ niệm của tôi và chồng. Ông xã, Lý Thạc, đề nghị về nhà thăm cha mẹ. Ngay khi ăn xong, tôi đề nghị rửa chén. Mẹ Lý nói, hai con hiếm khi về. Con đi nghỉ ngơi đi, mẹ sẽ rửa. Tôi đang nhấc chai dầu rửa bát, rồi bà ấy đến lấy cái bát trong tay tôi. Sau đó vô tình, chất tẩy rửa bắn vào mắt trái của tôi. Ôi, tôi che mắt rồi cúi đầu. Cha mẹ của Lý Thạc lập tức hoảng sợ. Lan Tử, con không sao chứ? Mau đi rửa sạch đi. Tôi chỉ muốn ngẩng đầu lên và nói không sao. Bỗng nhiên tôi đứng lặng tại chỗ. Chỉ có mắt phải mới có thể nhìn thấy. Phát hiện bố mẹ Lý Thạc mất tích rồi. Điều đó có nghĩa gì? Điều này cho thấy bố mẹ Lý Thạc không còn là người nữa. Cả toàn thân thấy lạnh toát. Lúc này bố Lý Thạc lại nói, Lan Tử, con sao rồi? Giọng nói rõ ràng và vanh vách ở bên tai, nhưng nhà bếp trống rỗng. Tôi cố nén mỉm cười nói không sao. Chỉ là một chút chất tẩy rửa. Tôi lau khô rồi mở mắt trái. Quả nhiên, tôi lại thấy bố mẹ Lý Thạc nhìn tôi với vẻ mặt quan tâm. Tôi giả vờ xoa mắt trái, nhìn bố mẹ bằng mắt phải. Phải, họ lại biến mất. Trong lòng tôi có nhiều cảm xúc khác nhau. Có chuyện gì xảy ra không? Đó là giọng nói của Lý Thạc. Anh ấy đi đến rồi. Chất tẩy rửa vào mắt của Lan Tử rồi. Không biết có sao không? Lý Thạc nghe xong nhanh chóng đi đến bên cạnh tôi. Có đau không? Tôi không trả lời kịp thời. Tôi lại giả vờ không thoải mái, dụi mắt trái, cẩn thận dùng mắt phải nhìn Lý Thạc. Cũng may là anh ấy vẫn ở đây. Lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. May mà Lý Thạc là người sống. Có lẽ chính sự tồn tại của Lý Thạc đã cho tôi một chút dũng khí. Tôi bình tĩnh lại, cười nói với bố mẹ Lý Thạc, bố mẹ, con ổn, con ổn. Lúc này bọn họ cũng thở phào nhẹ nhõm. Sau khi rửa chén, bố mẹ anh ấy nói, xuống nhà mua ít hoa của tươi. Sau khi họ rời đi, tôi thử thăm dò, anh ấy thường bận rộn trong công việc, hiếm khi gọi điện thoại cho bố mẹ. Cha mẹ anh ấy là công nhân về hưu, bình thường cũng không có người thân, bạn bè qua lại. Nếu họ đột nhiên chết, sẽ không ai biết đâu. Lý Thạc nói hôm nay sở dĩ về nhà, cha mẹ anh ấy gọi điện thoại đề nghị. Bố mẹ anh không biết có chuyện gì, mấy ngày trước đột nhiên gọi điện thoại, bảo anh đưa em về nhà hôm nay. Không biết có phải họ nhớ em quá không? Lý Thạc cười nói, trong lòng tôi nhất thời sợ hãi. Mấy ngày trước, chẳng lẽ lúc đó bố mẹ anh ấy đã chết rồi sao? Hai con ma nhất định phải gặp tôi. Tại sao? Tôi đã suy nghĩ rất lâu, hay là quyết định nói sự thật cho Lý Thạc. Lý Thạc, anh có biết là bố mẹ anh không còn nữa không? Lý Thạc sửng sốt, sau đó có chút tức giận nói, Lan Tử, chuyện này không thể đùa được. Tôi biết anh ấy không thể tin được, thế là tôi hoàn toàn đem việc tôi có mắt âm dương nói với anh ấy, nhưng anh ấy vẫn không tin. Lan Tử, gần đây em có gặp phải chuyện gì không? Áp lực quá lớn sao? Em có muốn anh đưa em đi khám bác sĩ tâm lý không? Anh ấy đang nghĩ tôi đang nói nhảm. Tôi bất đắc dĩ nói, nếu anh không tin em, vậy thì hãy thử những gì em nói đi. Chắc anh đã nghe nói rồi, rắc gạo ở cửa có thể trừ quỷ không? Gạo có thể che mắt ma quỷ, làm cho họ không thể nhìn thấy vị trí của cửa chính. Nếu anh thực sự tin rằng cha mẹ anh còn sống, vậy thì mở cổng ra, rắc một nắm gạo trước cửa. Nếu họ vào cửa bình thường, nghĩa là họ còn sống. Nếu không vào, vậy thì họ là ma, không tìm được đường về nhà. Mấy năm nay vì có mắt âm dương, tôi cũng đã học được từ thần bà một số điều có thể trừ tà. Không ngờ hôm nay lại có ích. Lý Thạc vẫn nhìn tôi với vẻ mặt không tin, nhưng vẫn làm như tôi nói. Chẳng bao lâu sau, có tiếng thang máy ở hành lang. Bố mẹ Lý đã về. Ở bên ngoài đã nghe thấy âm thanh Lý Thạc, đi ra đây và giúp bố con lấy trái cây. Lý Thạc với vẻ mặt kiêu ngạo nhìn tôi một cái rồi hướng về phía cửa. Anh ấy đi tới, nhưng lúc này cơ thể anh ấy cứng ngắc, bởi vì anh thấy bố mẹ anh ấy đứng ở cổng, bất động. Sau đó, cha anh ấy hỏi, con đang làm gì vậy? Nhanh lên mở cửa cho chúng ta. Mặt của Lý Thạc lập tức trắng bệch, run rẩy nói, bố, chúng con có việc. Hai người tự mở cửa vào đi. Cha anh ấy tức giận vì những gì chúng tôi đang nói đến. Làm sao mở cửa? Nhanh lên, mở cửa đi. Không biết có phải là ảo giác của tôi không? Cảm nhận giọng nói của bố anh ấy vang vọng trong hành lang trống trải này, trông đặc biệt sắc bén. Lý Thạc sợ quá không dám động đậy. Tôi đỡ anh ấy, thì thầm, bây giờ chúng ta giả vờ như không biết gì cả, đừng làm họ tức giận. Và tôi đi đến cửa, giả vờ mở cửa, thuận tiện đá gạo ra cửa. Nhưng sau đó, hành sáo của bố mẹ anh ấy làm tôi rùng mình. Bố mẹ, mọi người đã về. Bố Lý Thạc với mặt không vui. Sao các con vừa nãy không ra mở cửa? Tôi vẻ mặt ngượng ngùng cúi đầu nói, vừa rồi Lý Thạc quấy lấy con, chúng con không ngờ các người về sớm như vậy. Cha mẹ anh ấy có một nụ cười rõ ràng của bà Tám. Quả nhiên là người trẻ. Chúng tôi đã ăn một ít trái cây trong trạng thái không ổn, tìm một lý do để trốn vào phòng ngủ.
Buổi tối, Lý Thạc nhỏ giọng hỏi tôi, anh có chút không hiểu. Bố mẹ anh biến thành ma, tại sao anh vẫn thấy họ? Anh không có mắt âm dương mà. Tôi thì thầm, ma quỷ có cách để hiện bản thân. Chỉ là họ chưa từng nghĩ em sẽ có mắt âm dương. Tôi thì thầm nói tiếp, hy vọng họ chỉ muốn gặp chúng ta, không phải muốn hại người. Lý Thạc cau mày, làm sao mới biết họ có hại người hay không? Tôi im lặng một lát mới mở miệng, nếu họ muốn hại chúng ta, chắc là tối nay sẽ làm. Bởi vì ngôi nhà ma ám nặng nhất vào lúc nửa đêm. Nếu họ không tìm chúng ta, vậy hẳn là không có gì đâu. Lý Thạc nghe xong vừa nghỉ, mở miệng, đột nhiên có tiếng gõ cửa. Chúng tôi sợ đến mức ôm nhau run rẩy. Lý Thạc, Lan Tử, các con ngủ chưa? Tôi cố gắng bình tĩnh lại, giả vờ ngẫu nhiên nói, mẹ. Sao thế, chúng con đã ngủ rồi. Là thế này, mẹ muốn tải một phần mềm. Mẹ và bố con tải máy rất lâu, thật sự không hiểu được. Muốn Lý Thạc giúp xem. Ngoài cửa, giọng nói của mẹ vẫn dịu dàng như vậy, nhưng tôi vẫn sợ. Tôi nhanh chóng bịt miệng Lý Thạc, bảo anh ấy đừng lên tiếng. Lý Thạc đã ngủ rồi ạ. Nếu không vội, sáng mai lại tải cho em được không? Tôi nhớ bố mẹ Lý Thạc rất thương con trai. Nếu họ ở trong tình trạng bình thường, không thể đánh thức con trai quý giá của họ được. Dậy đi tải phần mềm điện thoại di động gì vậy? Nhưng nếu đó là một con quỷ bị thúc đẩy bởi sự oán giận, tôi không dám nghĩ. Mẹ Lý Thạc liền mở miệng nói, Lý Thạc đã ngủ rồi à? Không sao, mẹ không vội, ngày mai lại làm, cũng như vậy. Ngoài cửa lập tức yên tĩnh lại, tôi sửng sốt một chút. Về mặt lý thuyết, phản ứng của mẹ không giống như muốn hại chúng tôi, nhưng trong lòng vẫn cảm thấy lạ. Không nói được, tôi ra khỏi giường, đi đến cửa đang muốn xem cửa đã khóa chưa. Khoảnh khắc tôi cúi đầu, đột nhiên nhìn thấy cái gì đó. Có gì đó ở dưới cửa. Đen xì, bởi vì không bật đèn nhìn không rõ lắm. Tôi ngồi xổm xuống để tìm hiểu. Tôi nhìn thấy một đôi mắt. Là mẹ của Lý Thạc, bà ấy đang nằm trên sàn nhà nhìn thẳng vào tôi. À, tôi hét lên, cả người ngã xuống đất. Lý Thạc nghe thấy, nhanh chóng đến giúp tôi. Tôi thu mình trong vòng tay của Lý Thạc, mất kiểm soát hét lên Lý Thạc. Là mẹ anh, bà ấy không bỏ đi. Lý Thạc nghe xong sắc mặt thay đổi, nhanh chóng kiểm tra. Phát hiện bên ngoài là bóng tối, không thấy gì cả. Lý Thạc nhíu mày nhìn tôi, Lan Tử, em có nhìn nhầm không? Em chắc chắn không nhìn nhầm. Mẹ anh vừa nằm trên mặt đất nhìn lén chúng ta. Mặt của Lý Thạc bỗng nhiên trắng bệch, chắc là liên tưởng đến cảnh vừa rồi. Nhưng anh ấy vẫn rất bình tĩnh an ủi tôi. Như em nói, mẹ anh không còn sống nữa. Có thể là một số điều kỳ lạ, nhưng anh chắc chắn họ sẽ không làm hại chúng ta. Nghe lời anh ấy, tâm trạng của tôi dịu đi một chút. Nhưng dựa trên những gì tôi biết về ma, cánh cửa này không ngăn được ma. Huống chi là hai con. Nếu cha mẹ Lý Thạc muốn hại chúng tôi, hoàn toàn có thể đột nhập. Đêm nay, mặc dù cha mẹ Lý Thạc không tìm chúng tôi nữa, chúng tôi vẫn chưa nhắm mắt ngủ. Sáng sớm ngày hôm sau, chúng tôi liền đề nghị với cha mẹ của Lý Thạc, vẫn còn một số công việc chưa xử lý xong, phải quay lại ngay. Mẹ Lý Thạc mặt đầy thất vọng. Sao nhanh thế? Không phải nói phải ở thêm vài ngày sao? Thật không dễ dàng quay lại một chuyến. Lý Thạc căn bản không dám nhìn đôi mắt của mẹ mình, có một tài liệu cần gấp. Ông chủ đã gọi mấy cuộc rồi. Họ có vẻ hơi buồn, nhưng cũng không có quá nhiều ngăn cản. Xem họ dễ nói chuyện như vậy, tôi mới hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Có lẽ như Lý Thạc nói, họ thực sự chỉ muốn nhìn thấy chúng tôi một lần nữa. Vừa ra khỏi nhà, cha mẹ của Lý Thạc khăng khăng đưa chúng tôi đến cửa khu, nhưng vẫn chưa đến thang máy. Chúng tôi phát hiện thang máy bị mất điện, nên chúng tôi chỉ có thể đi cầu thang. May mà nhà Lý Thạc ở tầng 4, không quá cao. Chúng tôi bắt đầu xuống cầu thang, thần kinh căng thẳng của tôi dần dần dịu đi. Họ không dám làm loạn giữa ban ngày. Cứ ra khỏi đây. Đến lúc đó đi điều tra nguyên nhân cái chết của cha mẹ anh ấy, lại tìm một cao nhân đến làm pháp sự, mọi thứ sẽ trở lại như cũ. Trong lòng tôi đang lên kế hoạch. Đột nhiên tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Không phải là tầng 4 sao? Sao đi lâu vậy mà vẫn chưa đến tầng 1? Tôi ngẩng đầu lên nhìn cánh cửa vừa đi qua. Trong lúc đó, tôi cảm thấy lạnh cả người. Trên cửa vừa rồi viết 401. Đó không phải là số nhà của nhà Lý Thạc sao? Tôi giật mạnh tay Lý Thạc, run rẩy thì thầm, anh xem số nhà đi. Lý Thạc nghe vậy ngẩng đầu nhìn về phía cửa chính, sắc mặt trắng bệch. Lúc này chúng tôi đã không tự chủ được dừng bước. Nhưng cha mẹ Lý Thạc hình như không biết, vẫn đang đi về phía trước. Ngay sau đó một cảnh tượng kỳ lạ xuất hiện. Cha mẹ của Lý Thạc rõ ràng đang đi xuống, biến mất trong tầm nhìn của chúng tôi. Nhưng không lâu sau, trên lầu lại có tiếng bước chân. Vừa rồi rõ ràng đã xuống lầu, cha mẹ Lý Thạc đột nhiên lại xuất hiện ở đầu cầu thang trên lầu của chúng tôi. Họ tiếp tục đi xuống, cho đến khi đi đến bên cạnh chúng tôi, để ý đến chúng tôi, thể hiện vẻ mặt nghi ngờ. Lý Thạc, Lan Tử,
Sao các con không đi? Tôi lập tức cảm thấy máu toàn thân, tất cả đều xông vào đầu óc. Đây chẳng lẽ là quỷ đả tường trong truyền thuyết sao? Tôi không muốn trả lời cha mẹ Lý Thạc, chỉ là nắm lấy Lý Thạc. Nhanh lên, chìa khóa nhà anh đâu? Lý Thạc lúc này cũng mới tỉnh táo lại. Đưa chìa khóa cho tôi. Tôi túm lấy Lý Thạc chạy về phía cửa nhà anh ấy. Mở cửa nhanh nhất có thể. Sau đó xông vào. Gạo, vừa vào cửa tôi liền hét lên. Mà Lý Thạc lúc này cũng cuối cùng phản ứng lại. Nhanh chóng vào bếp. Lấy một nắm gạo. Rắc mạnh vào cửa. Và bên này, cha mẹ của Lý Thạc vốn cũng là tỉnh táo lại, muốn đuổi theo. Nhưng gạo này, bước chân của họ dừng lại. Và tôi cũng tận dụng thời gian này, đóng cửa lại. Mặc dù toàn bộ quá trình chỉ có vài chục giây, nhưng khi tôi làm xong chuyện này, tôi chỉ cảm thấy sức lực toàn thân đã rút hết. Tôi trượt xuống tường, bất lực ngã xuống đất. Lý Thạc cũng là sắc mặt trắng bệch nhìn tôi, Lan Tử. Vừa rồi đó là ma đánh tường. Lời mở miệng mệt mỏi của tôi chắc là do bố mẹ anh làm. Quỷ đánh tường là quỷ thông qua lực lượng nghịch lý của chính mình, giữ con người trong một không gian. Cho dù anh đi như thế nào cũng không ra được, như một vòng tròn, luôn luôn trở lại nơi ban đầu. Đây không phải là lần đầu tiên tôi bị ma đả tường. Khi tôi còn nhỏ, có một đứa trẻ ma ám ảnh tôi muốn chơi với tôi. Tôi không chịu, thì anh ta đã tạo ra một con đường ma đánh tường. Tôi không thể rời khỏi con đường đó. Bố mẹ tôi sau đó phát hiện ra tôi không về nhà, mới mang bà thần đến tìm chúng ta, đưa tôi ra ngoài. Sắc mặt của Lý Thạc càng trắng hơn. Tại sao bố mẹ anh lại bẫy chúng ta? Họ muốn gì? Tôi chế nhạo nhếch môi. Không rõ sao? Họ muốn giữ chúng ta ở đây cho đến tối. Mà ban ngày mặc dù có thể làm ra ma đánh tường, nhưng rốt cuộc là dương khí quá nặng, không thể làm gì chúng ta. Nhưng đợi đến đêm thì khác. Lý Thạc với thân thể run rẩy nhìn lên mắt mèo của cánh cửa. Không ngờ cái nhìn này, anh đột nhiên anh một tiếng ngã xuống đất. Sao vậy? Tôi vội vàng đứng lên, cũng nhìn vào mắt mèo. Lập tức hiểu tại sao Lý Thạc lại sợ hãi như vậy. Bởi vì bố mẹ anh ấy đang ở trước mắt mèo. Nhìn thẳng vào. Tôi nhìn vào mắt mèo. Tôi nhìn thấy khuôn mặt và đôi mắt méo mó của họ. Nhưng sau đêm qua, bị mẹ của Lý Thạc làm cho sợ hãi như vậy một lần, bây giờ chất lượng tâm lý của tôi đã tốt hơn nhiều rồi. Tôi chỉ bình tĩnh đến mức anh thấy đấy. Họ cũng không vội vào, chỉ là chờ đợi buổi tối. Lý Thạc bây giờ hoàn toàn tin tưởng tôi rồi. Anh ấy vội vàng hỏi, vậy chúng ta nên làm gì bây giờ? Vừa rồi, trong lòng tôi cũng đã có tính toán rồi. Tôi không ngần ngại gọi cảnh sát. Lý Thạc nghe thấy lời tôi nói, lập tức choáng váng. Gọi cảnh sát? Chuyện gặp quỷ này cũng có thể gọi cảnh sát? Cảnh sát sẽ không tin chúng ta đâu. Tôi nói nhanh. Tất nhiên anh không thể nói với cảnh sát là chúng ta gặp quỷ rồi, cứ nói là có người chết. Bảo cảnh sát đến đây. Trên người cảnh sát có dương khí và chính khí lớn nhất, mà cũng không dám chọc. Đến lúc đó quỷ đả tường mất đi hiệu lực. Chúng ta sẽ rời đi nhanh thôi. Quỷ sợ người dương khí nặng. Cảnh sát và quân đội là người có dương khí cực mạnh. Vì vậy, nếu gặp quỷ, anh cứ đi thẳng về phía quân khu hoặc đồn cảnh sát hay gì đó. Quỷ không dám đi theo. Mấy năm nay đôi khi em bị mấy thứ bẩn thỉu dính lấy, đều là dùng phương pháp này để thoát thân. Lý Thạc cũng hiểu. Nhanh chóng lấy điện thoại ra và bắt đầu gọi cảnh sát. Xin hỏi là cảnh sát sao? Tôi tìm thấy thi thể ở nhà. Vâng, phiền các anh đến đây một chút. Lý Thạc bây giờ cuối cùng cũng hiểu rồi. Thực ra anh ấy nói cũng đúng. Bố mẹ anh ấy có khả năng xảy ra chuyện ở nhà. Thi thể có thể ở nhà. Nếu cảnh sát đến, có thể tìm ra nguyên nhân cái chết của cha mẹ anh ấy. Có lẽ cũng có thể làm cho cha mẹ anh ấy đi sớm hơn. Khi Lý Thạc gọi điện thoại, tôi cảnh giác nhìn mắt mèo. Nhưng cái nhìn này, tôi đột nhiên phát hiện bố mẹ Lý Thạc mất tích. Có phải là đi đến phía bên kia cầu thang không? Hoặc là đang yên lặng chờ đợi đêm tối đến? Tôi đang nghĩ. Bên kia Lý Thạc đã cúp điện thoại rồi. Đến gần ôm tôi. Đừng lo. Lan Tử, anh ấy thấp giọng nói, anh sẽ không để em xảy ra chuyện. Thời gian trôi qua từng giây. Phải nói, có Lý Thạc, cảnh sát ở đây, tốc độ báo cảnh sát rất tốt. Lát nữa, tôi đã nghe tiếng còi xe cảnh sát vang lên rồi. Tôi nhanh chóng kéo Lý Thạc ra ban công. Tôi nhìn thấy mấy chiếc xe cảnh sát đậu bên dưới. Một vài cảnh sát bước xuống,
đi về phía tòa nhà. Thần kinh căng thẳng của tôi lập tức buông lỏng. Quá tốt rồi. Tôi nắm tay Lý Thạc, nhẹ giọng nói, cảnh sát đến rồi. Ngay khi họ lên lầu, em đoán quỷ đả tường sẽ biến mất. Chúng ta có thể xuống lầu. Theo quan sát của tôi, sự oán giận của cha mẹ Lý Thạc không nặng lắm. Không phải loại ma rất mạnh. Nếu không cũng sẽ không bị gạo nhốt ở cửa. Cho nên cảnh sát đến. Quỷ đá tường này 80% là không duy trì được nữa. Lý Thạc cũng rõ ràng là thở phào nhẹ nhõm. Nhưng giây tiếp theo, anh ấy đột nhiên nhìn qua vai tôi và thấy gì đó. Thay đổi sắc mặt, hét lên, cẩn thận, Lan Tử. Tôi quay đầu lại, nhìn thấy cảnh tượng phía sau lập tức cũng sợ hãi. Tôi đã nhìn thấy bố mẹ của Lý Thạc. Hai người già 50 tuổi, nằm bên ngoài cửa sổ bên cạnh ban công. Giống như hai con tắc kè khổng lồ, xấu xí, như được dán trên cửa sổ trong suốt của ban công. Khoảnh khắc này cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao vừa rồi cha mẹ của Lý Thạc sẽ đột nhiên rời khỏi mắt mèo ở cửa. Có thể họ đã nghe thấy tôi bảo Lý Thạc báo cảnh sát. Nhận ra thời gian của mình không còn nhiều, thế mới không tiếp tục ngồi chờ chết, mà là lựa chọn hành động ngay. Nhưng họ không thể vào qua cánh cửa bị đổ gạo. Thế là họ trèo ra ngoài cửa sổ cầu thang, leo ra ngoài cửa sổ ban công ở nhà. Lý Thạc, ban công của họ hoàn toàn đóng cửa. Bởi vì vừa rồi chúng tôi đi ra ngoài, vì vậy cửa sổ ban công và mọi thứ đều bị khóa. Nhưng bố mẹ Lý Thạc lại không để ý. Họ chỉ có thể dùng đầu đập vỡ cửa sổ. Bùm! Bang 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 bang! Họ đập mạnh như vậy, giống như không cảm thấy đau, chỉ là cứ không ngừng đập. Nhưng một lát sau, tôi thấy cửa sổ bị đập vỡ. Tôi đã chết lặng. Cuối cùng vẫn là Lý Thạc phản ứng trước. Nắm lấy tay tôi và hét lên, Lan Tử, đi thôi. Lúc này tôi mới tỉnh táo lại, bị Lý Thạc kéo đi về phía cửa. Nhưng không ngờ cũng là lúc này. Bùm! Dưới tác động lớn của cha mẹ Lý Thạc, cửa sổ ban công cuối cùng cũng bị vỡ. Cửa sổ vỡ thành từng mảnh và rơi xuống đất. Bố mẹ Lý Thạc nhảy vào. Lúc này họ còn giống người già hơn 50 tuổi ở đâu nữa. Chân tay mạnh mẽ gần như kỳ lạ. Trong nháy mắt đã đuổi kịp chúng tôi đang chạy về phía cửa. Không được phép đi, tôi nghe thấy mẹ của Lý Thạc hét lên. Giọng nói không còn dịu dàng như trước nữa, mà là với sự sắc bén xé nát trái tim. Đừng đưa con trai tôi đi. Không được phép, bà ấy vừa nói vừa nhanh chóng. Thế mà đi tới bắt Lý Thạc. Anh Thạc, tôi hét lên muốn đi kéo Lý Thạc. Nhưng không ngờ, Lý Thạc lại mạnh mẽ buông tay tôi ra. Lý Thạc hét vào mặt tôi, Lan Tử. Em đi trước đi. Tôi hét lên. Nhưng anh, tôi còn chưa kịp nói gì. Lý Thạc liền ngắt lời tôi. Lan Tử, mau đi đi, đưa cảnh sát lên đây. Đừng lo cho anh. Họ là bố mẹ ruột của anh. Họ sẽ không làm gì hại anh đâu. Tôi thực sự biết những gì Lý Thạc nói không nhất thiết phải đúng. Bởi vì sau khi chết người biến thành ma, không thể làm theo suy nghĩ của người bình thường. Nhưng tôi cũng biết, tôi không giúp được gì nhiều khi ở đây. Tôi sẽ gọi cảnh sát lên đây, hoặc là trực tiếp tìm được cao nhân có thể trừ quỷ, nó quan trọng hơn. Tôi cắn răng, quyết tâm chạy về phía cửa ra ngoài. Chạy ra khỏi cửa, tôi thấy thang máy vẫn bị hỏng. Tôi chạy xuống cầu thang như điên. Vừa xuống một tầng, tôi nghe thấy tiếng bước chân. Mắt tôi sáng lên. Là cảnh sát, quỷ đả tường đã bị phá rồi. Tôi nhanh chóng chạy xuống và hét lên ở đây. Tiếng bước chân bên dưới tăng tốc. Tôi đã thấy vài cảnh sát. Họ ngạc nhiên khi thấy tôi. Cô gì à? Là cô báo, là tôi. Họ vẫn chưa nói xong. Tôi đã nói ngay lập tức, chúng ta nhanh lên đi. Nhanh lên. Chắc là do sắc mặt trắng bệch của tôi cũng dọa sợ. Cảnh sát, họ nhanh chóng đi theo tôi. Chúng tôi nhanh chóng trở về nhà Lý Thạc. Tôi vừa vào cửa đã thấy Lý Thạc nằm trên mặt đất. Nhắm mắt lại, bất động. Cha mẹ của Lý Thạc đã mất tích. Anh Thạc, tôi vội vàng chạy lên và chạm vào anh ấy. Mới xác nhận Lý Thạc còn thở. Thân thể cũng ẩm áp, dường như chỉ là hôn mê. Lúc này tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Và cảnh sát bên này đã bắt đầu nhanh chóng kiểm tra nhà. Thưa cô, một cảnh sát đến chỗ tôi.
Chúng tôi sẽ kiểm tra ở đây. Cô có muốn đưa anh này đến bệnh viện không? Sau đó đi với chúng tôi để ghi chép. Lúc này tôi mới tỉnh táo lại và gật đầu, nhìn một cảnh sát cõng Lý Thạc. Theo tôi ra ngoài. Tôi theo họ ra ngoài. Luôn cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng thần kinh căng thẳng lập tức bung ra. Đầu óc trống rỗng mơ hồ. Tôi không thể nghĩ ra điều gì sai. Chúng tôi đến cửa. Bởi vì thang máy bị hỏng, chỉ có thể tiếp tục đi cầu thang bộ. Chúng tôi đi xuống từng tầng một. Tôi đặc biệt nhìn số nhà bên cạnh. Tiếp tục nhỏ đi. Lúc này tôi mới hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Có phải mọi thứ cuối cùng cũng kết thúc? Nghĩ tới đây, tôi chỉ cảm thấy nhẹ nhõm khi sống sót. Bỗng nhiên có chút muốn khóc, nhưng tôi lại cảm thấy hơi xấu hổ, chỉ có thể cúi đầu xuống nhẹ nhàng lau nước mắt. Tôi lén lau nước mắt ở mắt phải trước, sau đó lau mắt trái. Nhưng khi tôi lau nước mắt trái, bước chân tôi đột nhiên dừng lại. Bởi vì khi tôi lau nước mắt trái, tôi chỉ có thể nhìn thấy bằng mắt phải. Thế là tôi phát hiện, chân của tên cảnh sát đang cõng Lý Thạc trước mặt tôi biến mất rồi. Bước chân tôi cứng đờ. Một cơn ớn lạnh từ phía sau lưng, ngay trên đầu tôi. Giây tiếp theo, tôi nghe thấy một giọng nói quan tâm bên tai tôi. Chào cô. Cô ổn chứ? Tôi ngẩng đầu lên và nhìn bằng hai mắt. Tôi thấy hai cảnh sát trước mặt tôi. Một người cõng Lý Thạc, một người khác quan tâm nhìn tôi. Ngón tay tôi đang run rẩy, nhưng tôi vẫn cố gắng nở một nụ cười. Đi thôi. Hai người họ tiếp tục đi xuống, nhưng tôi lại lén nhắm mắt trái lại. Rồi tôi thấy hai cảnh sát đó biến mất. Chỉ còn lại một Lý Thạc lơ lửng trên không trung. Lạ thật, cả người tôi lạnh lẽo. Hai cảnh sát này cũng là ma, hoặc những cảnh sát trên lầu đều là ma. Tôi cố gắng không để lộ bản thân. Nhìn thấy cuối cùng cũng đến tầng 1. Tôi nhìn hai cảnh sát kia mở cổng căn hộ. Và ngay khi cánh cửa mở ra, tôi đột nhiên đẩy họ ra, chạy ra ngoài như điên. Vô thức kéo dài lâu như vậy. Đã 5 giờ rồi. Nhà họ Lý Thạc ở phương Bắc. Bây giờ lại là mùa đông, trời tối sớm. Bây giờ đã tối rồi. Tài sản nhà ở của Lý Thạc thật sự rất tệ. Đèn đường cũng xám xịt. Còn hỏng mấy cái nữa. Cả khu phố rất tối. Nhưng tôi không thể quan tâm nhiều như vậy, chạy như điên. Tôi không hiểu tại sao cảnh sát lại là ma. Nhưng trước đây có rất nhiều nơi tôi cảm thấy kỳ lạ. Giờ phút này đã có câu trả lời. Tại sao những cảnh sát này nhìn thấy chúng tôi nhưng không hỏi nhiều chi tiết? Tại sao cảnh sát thấy Lý Thạc hôn mê? Phản ứng đầu tiên không phải là gọi xe cứu thương. Tất cả điều này không đúng. Là do bố mẹ Lý Thạc sắp xếp sao? Nhưng họ có giỏi như vậy không? Đầu óc tôi rối bời. Không thể nghĩ ra câu trả lời. Chỉ còn một ý nghĩ duy nhất. Ra khỏi đây. Tôi chạy như điên. Không nhìn đường. Vô tình đụng phải người. Ôi, cô bé. Cô điên cái gì vậy? Tôi ngẩng đầu lên. Nhìn thấy là một cô gái mua thức ăn. Tôi nắm lấy cô ấy run rẩy và hét lên. Ma. Có ma. Lúc này tôi thật sự không quan tâm. Có phải người khác coi tôi là kẻ tâm thần không? Tôi chỉ muốn ra khỏi đây. Bà cô đó nhìn tôi như vậy cũng giật mình. Nói là, cô bé. Mặt cô trắng bệch. Chắc không phải thật sự chúng ta rồi sao? Nào nào, dì dẫn cô đến nơi có nhiều người đi dạo một chút. Tiểu khu chỗ Lý Thạc mặc dù nhìn cũ kỹ, nhưng thực ra nó rất lớn. Tôi vừa chạy một mình thật sự không mục đích. Không chắc cổng ở đâu. Và tôi không quen mọi người xung quanh. Lúc này nhìn thấy một bà cô nhiệt tình, tôi thực sự yên tâm rất nhiều. Tôi nhanh chóng đi theo bà cô bước nhanh ra ngoài. Nhưng sau vài bước, đột nhiên tôi lại nghĩ đến cái gì. Để an toàn, tôi thừa dịp bà cô không chú ý, tôi nhắm mắt trái lại. Nhìn lên. Máu trên người tôi đông lại. Bởi vì người phụ nữ đó cũng biến mất. Người phụ nữ đó cũng không phải là người. Bước chân tôi lập tức cứng đờ. Và người phụ nữ đó lập tức nhận ra, quay lại xem tôi, bị sao vậy cô gái? Ngay lúc này, tôi cũng nhận ra có gì đó không ổn. Bà cô này nói muốn đưa tôi ra ngoài, đưa tôi đến nơi đông người. Nhưng đi lâu như vậy, tôi không thấy cổng chính của khu phố. Bốn phía cũng càng ngày càng tối.
Tối hơn, tôi lại bị lừa. Trong nỗi sợ hãi và sụp đổ, tôi bình tĩnh lại. Tôi run đến mức, các người là một nhóm phải không? Các người có bao nhiêu người? Nhiều ma quá, không thể là trùng hợp. Vậy thì chỉ có một khả năng. Tôi đã tham gia một vở kịch ngay từ đầu. Một cái rất nhiều quỷ kịch. Ba cô đó sửng sốt, nhưng cùng lúc đó cũng bất lực nói, cô phát hiện ra rồi à? Được rồi, con trai nhà họ Lý, cậu cũng đừng trốn nữa. Đi ra nói rõ với bạn gái của cậu đi. Cơ thể tôi run lên. Quay đầu lại thì thấy trong bóng đen xuất hiện rất nhiều bóng người. Mấy cảnh sát đó, cha mẹ Lý Thạc và Lý Thạc. Cuối cùng tôi cũng hiểu. Mất kiểm soát hét lên, Lý Thạc. Anh nói dối tôi, khoảnh khắc này cuối cùng tôi mới hiểu. Tôi đã sai ngay từ đầu. Tôi cho là đương nhiên. Bởi vì Lý Thạc là người. Tôi cứ tưởng anh ấy và tôi ở cùng một phe. Tôi tưởng anh ấy không biết về cái chết của bố mẹ mình, không biết ba mẹ là ma, cũng thật sự muốn chạy trốn cùng tôi. Nhưng tôi đã sai. Tôi e rằng Lý Thạc đã biết ngay từ đầu. Anh ta chỉ đang diễn kịch với tôi, giả vờ đi cùng tôi. Nhưng tôi sợ ngay từ đầu anh ta đã không muốn đi. Vì vậy, tôi vừa bảo anh ta gọi cảnh sát. Có lẽ anh ta không hề báo cảnh sát. Vì vậy, cuối cùng không phải là một cảnh sát thực sự, mà là mấy tên cảnh sát ma. Lý Thạc nhìn tôi, thở dài nhẹ nhàng nói, Lan Tử, em nói xem sao em lại hiểu rõ thế. Ngờ ngác ngác, cứ như vậy chết đi, không được sao. Giọng nói Lý Thạc nhẹ nhàng. Nhưng tôi đã sụp đổ. Cái quái gì vậy? Anh rốt cuộc muốn gì? Có nhiều ma như vậy. Làm thế nào anh có thể tìm thấy ma, giả làm cảnh sát? Ai nói họ giả làm cảnh sát? Lý Thạc trả lời, họ là cảnh sát. Chỉ là họ đã chết rồi. Tôi sửng sốt. Liền nghe thấy Lý Thạc tiếp tục nhàn nhạt nói, Lan Tử, em biết không, bố mẹ anh không phải chết gần đây. Họ đã chết nhiều năm trước. Tôi lại sững sờ. Đây lại là một sai lầm mà tôi cho là đương nhiên. Tôi thấy bố mẹ Lý Thạc là ma. Phản ứng đầu tiên là họ chết gần đây. Nhưng không ngờ họ đã chết lâu rồi. Vì vậy, là con trai Lý Thạc. Không thể không biết họ đã chết. Lý Thạc tiếp tục nói, họ chết trong một tai nạn ở nhà máy. Nhưng sau khi chết họ không nỡ bỏ anh, không muốn tái sinh. Vì vậy, anh đã tìm cho họ căn hộ ma quái này. Căn hộ ma, tôi lại bị mắc kẹt. Lý Thạc gật đầu. Khu phố này em nhìn thấy, người sống căn bản không phải là người sống. Trong mỗi ngôi nhà đều có một cái bình tro cốt. Nếu đặt cái bình ở đây, ma không thể đầu thai, cũng có thể sống ở đây. Trong khu này có rất nhiều ma. Tôi ngẩng đầu nhìn bốn phía. Thảo nào khu phố này trông hoang vắng như vậy. Thì ra nơi này căn bản không phải để người sống ở. Nghĩ về những ngôi nhà xung quanh đây, không biết còn bao nhiêu con ma nữa. Một đôi mắt lặng lẽ nhìn tôi. Tôi run rẩy. Vì vậy, tôi run rẩy nói, những cảnh sát này, còn có bà cô này đều là cư dân ở đây. Lý Thạc gật đầu. Cuối cùng tôi cũng gục ngã. Vậy mấy người sống tốt ở đây có liên quan gì đến tôi? Lý Thạc Thanh nói, đương nhiên có liên quan. Lan Tử, em không biết sao? Em là cô gái có bát tự thuần âm sao? Cơ thể tôi cứng đờ. Tất nhiên rồi. Bát tự thuần âm của tôi, cho nên mới có mắt âm dương. Đây là điều bà thần nói với tôi từ nhỏ. Lý Thạc tiếp tục nói, bố mẹ anh không muốn anh đầu thai, nhưng họ ở lại quá lâu. Còn xuống nữa thì linh hồn sẽ bị tổn thương. Không chỉ họ, trong tiểu khu có rất nhiều người không cam lòng rời đi. Những người khác cũng vậy. Cho nên anh đi hỏi đạo sĩ. Hắn nói rồi, chỉ cần tìm một cô gái có bát tự thuần âm, bị giết trong khu phố này, sự tức giận của cô ta có thể nuôi dưỡng những bóng ma của cả khu phố. Mọi người có thể tiếp tục ở lại nhân gian tốt đẹp. Hóa ra đây là mục đích của Lý Thạc. Có lẽ anh ấy đã tiếp cận tôi ngay từ đầu, đuổi theo tôi và yêu tôi, chỉ là nhìn trúng từ 6 của tôi thôi. Anh điên à? Tôi đã hét lên rằng bố mẹ anh đã chết, anh nên tìm cách tìm người để siêu độ cho họ. Hãy để họ tái sinh sớm hơn. Sử dụng cách này để họ tiếp tục ở lại nhân gian. Anh nghĩ anh làm thế vì tốt cho họ à? Nhưng Lý Thạc làm sao có thể nghe theo lời khuyên của tôi? Anh ta chỉ đỏ mắt mở miệng nói, Lan Tử, em không biết bố mẹ anh quan trọng thế nào đâu. Kể cả ma cũng không sao, miễn là họ có thể ở bên anh.
cho nên em coi như là thành toàn cho anh đi. Nói rồi, anh ta lao về phía tôi, nắm chặt cổ tôi. Tôi muốn chống lại, nhưng căn bản không phải là đối thủ của một người đàn ông to lớn. Tôi không thở được. Thiếu oxy làm cho mí mắt của tôi hơi đen một chút. Và ngay lúc này, một tia sáng vàng bỗng nhiên lè lên từ ngực tôi. Lý Thạc, cả người hét lên một tiếng ngã xuống. Tôi sửng sốt, nhìn xuống thấy bùa hộ mệnh của tôi rơi ra. Đó là trước khi mẹ tôi mất. Đến chùa xin bùa hộ mệnh cho tôi. Trong nháy mắt, hình như tôi nghe thấy một giọng nói ấm áp quen thuộc. Con à, mau chạy đi. Lúc này tôi mới tỉnh táo lại, chạy về phía cửa. Lần này tôi giống như có một hướng dẫn kỳ diệu. Lập tức liền chạy đến cửa tiểu khu. Tôi gặp phải một nhóm sinh viên đại học đang ăn cơm về. Họ bị tôi với mặt trắng bệch, dáng vẻ chạy như điên dọa sợ. Chị ơi, chị ổn chứ? Tôi ngẩng đầu lên và nhắm mắt trái lại. Họ vẫn còn đó, là người sống. Rồi tôi gọi cảnh sát. Lý Thạc bị bắt vì cố ý giết người. Tôi đổi việc rồi, số điện thoại và rất nhiều thông tin, rời khỏi thành phố ban đầu. Chuyện này cứ thế trôi qua. Sau đó tôi hỏi bố tôi mới biết, hóa ra là bùa hộ mệnh đó là mẹ tôi đến chùa, chép kinh Phật 10 ngày 10 đêm để cầu lấy. Trong điện thoại bố nói với tôi, không chỉ thế, mẹ con đã cầu xin con mấy cái nữa cơ. Mỗi lần đều là chép liên tục mấy trang kinh Phật. Bà ấy nói tử sáu của con đặc biệt, ngoài ra còn có mắt âm dương, dễ dàng khiến những thứ bẩn thỉu dính lấy. Bà ấy nhất định phải cầu thêm vài cái cho con mới được bình an. Mắt tôi đỏ lên. Điều vĩ đại nhất trên thế giới này của nhiên là tình yêu của cha mẹ. Chỉ có một số tình yêu là sự bảo vệ vị tha. Và một số tình yêu, nhưng là vì muốn ở cùng con cái, làm tổn thương người khác. Loại tình yêu thứ nhất thật vĩ đại, loại thứ hai chỉ là một từ đồng nghĩa với sự ích kỷ. Toàn văn xong, cái tiếp theo thú vị hơn.